First, everyone, and welcome to learn a new lesson, skill 2 and listening. And exercise 1, look at the map and where is Calia located, and what do you know about this country. Rồi bài tập thứ nhất người ta yêu cầu là hãy nhìn vào cái bản đồ và Calia thì nằm ở vị trí nào và bạn biết gì về cái làng quê này. Ok. Rồi thì Calia thì nằm ở phía tây của Africa. Rồi Calia is the east of Africa. Rồi mình sẽ thấy Calia is the first. Bản đồ này hơi là bé nên mình không thể nhìn thấy rõ được. Okay. Exercise 2, listen to the description of some dresses in the rows of the woman in Calia and decide if the statement are true or false. Bây giờ hãy nghe miêu tả của sự thay đổi vai trò người phụ nữ ở tại Calia và hãy quyết định nếu mà câu là đúng hoặc là sai. Alright, rồi mình sẽ cùng lắng nghe radio và cùng thực hiện bài tập, cùng làm bài tập số 2. Now listening. Employment, but the page 67. Skills 2. Listening. Activity 2. Listen to the description of some changes in the roles of women in Kenya. Decide if the statements are true or false. Back in the mid-20th century, Kenya was a more male-dominated society compared to today. Men were ahead of women in both education and employment, but the situation has changed a lot since then. More and more women work these days. They earn to support their families, as well as to be financially independent. More women study nowadays. Higher education has witnessed a great rise in the number of women attending colleges and universities. Let's look at some figures. In 1995, 65% of Kenyan females stayed at home as housewives. This number dropped dramatically to 47% in 2010. It is predicted that this number will keep falling to around 30% in 2025. Only 22% of university students were girls in Kenya in 1995. 15 years later, in 2010, this number went up to 36%. Research shows that it will keep rising, and in 2025, about 48% of the student population will be made up of females. Alright, rồi chúng mình đã vừa được nghe radio. And the quick exercise, the question 1, Calia were the more male dominated in the mid-20th century than now. Ok thì Calia thì có những thống trị về thống trị nam giới nhiều hơn ở nửa thế kỷ 20 trở lại đây. Rồi ở đây mình sẽ có là đúng. Ok, that's true. And tương tự the next one, phụ nữ thì làm việc để có một cái sự độc lập về tài chính. Ok, that's true. And next one is true. And next four is false. And next five is right. Alright. Okay, and now exercise 3, and listen to the part, choose again and fill the blank with the correct information. Hãy nghe phần 2 lại và hãy điền vào chỗ trống cùng với những thông tin chính xác. Alright, and listening exercise 3. Chúng mình cùng lắng nghe bài tập số 3 để thực hiện. Unit 10.
Page 50. Unit 11. Page 67. Skills 2. Listening. Activity 3. Listen again to part 2 and fill the blanks with the correct information. Let's look at some figures. In 1995, 65% of Kenyan females stayed at home as housewives. This number dropped dramatically to 47% in 2010. It is predicted that this number will keep falling to around 30% in 2025. Only 22% of university students were girls in Kenya in 1995. 15 years later, in 2010, this number went up to 36%. Research shows that it will keep rising, and in 2025, about 48% of the student population will be made up of females. Alright, in đáp án của exercise 3. Next one, the first one is 1955 thì mình sẽ có là mình sẽ có dữ liệu là 60%, 65%, và 2010 là 47%. Tương tự 2025 mình có số dữ liệu là 30%, và 1995 thì là 22%, 2010 thì sẽ là 36%, và 2025 sẽ là 48%. Alright, and next one is writing exercise for work in group. And how do you think the roles of the teenager will trend in the future? And brainstorm and make a list of possible dresses. Mình sẽ làm bài tập nhóm và bạn nghĩ như thế nào về vai trò của những cái vị của tuổi, cái độ tuổi vị thành niên sẽ thay đổi như thế nào trong tương lai, và hãy động não và làm một cái thảo luận. Okay, and teenager roles in the future. Exercise 5, choose one of the group idea and write a short paragraph about it. Hãy chọn trong cái ý tưởng của nhóm bạn và hãy viết một đoạn văn ngắn về chúng. In the writing you should include, trong cái đoạn viết thì bạn nên bao gồm các câu ví dụ như what the trend is, the why do you think the trends will happen, and next one is question what this trend will mean for society. Ok, thì trong đoạn văn thì mình lên có những cụm từ như sau. Cụm từ thứ nhất what the trend is, và cụm từ thứ hai why do you think the trend. Bạn nghĩ thế nào về sự thay đổi sẽ diễn ra, và sự thay đổi sẽ có nghĩa như thế nào đối với cộng đồng, đối với xã hội, và sự thay đổi là như thế nào. Ok, thì cô đã viết cho mình một đoạn văn về vai trò của vị thành niên, cũng như là sự thay đổi của nó và ý nghĩa của nó đối với tương lai. Exercise sample writing. It's like that teenagers in the future will be immersed in trial of their story, and there are at least two reasons for this. The firstly, there is the rise of the internet and weak profiles teenager with various reliable sources of information. It is also allowed teenagers to develop a large social network with their peers, and they can therefore share, exchange and discuss information in order to plan their study. And secondly, the fact that they start school early and spend a lot of time by themselves when their parents go out to work makes them more independent. Education making will become a larger
birth of their lives until they will make decision concerning their lives, and instead of being told what to do and how to do in it. In short, there are the two reasons why teenagers will become more responsible for their studies. Ok, giờ mình sẽ cùng pause lại màn hình và chép lại đoạn văn để mình có thể là dựa vào đoạn văn của cô và phát triển ý, có nhiều ý tưởng gọi là hay hơn, thú vị hơn. Ok, alright, rồi chúng mình sẽ cùng pause lại màn hình, dừng lại màn hình để chép đáp án. Rồi cô chúc chúng mình sẽ có một bài viết thật hoàn chỉnh. Cô chúc chúng mình sẽ có một buổi học bổ ích và hiệu quả. Thank for your listening.